Tanha is coming or linked to Vedana, feelings or sensation. The Vedana appears because there is contact, passa. Contact arises because there is six sense door, salayatana. Six sense doors appears because there is namarupa, the body and mind. Body and mind arise because there is consciousness. Consciousness arise, or vijnana, consciousness. Vijnana arise because there is sankara, mental formation. Mental formation, sankara arise because there is avijja or ignorance. So starting from ignorance, there will be mental formation. From mental formation, there will be consciousness. From consciousness, there will be mind and matter, namarupa. From namarupa, there will be six sense doors, salayatana. From six sense doors, there will be contact. From contact, there will be feelings. And from feelings will be craving. From craving will be attachment. So we need to understand the linking between one another. If we understand the linking, we may understand the most danger is at the moment of the feeling. Whenever there is contact, a feeling will arise. And if we are not careful, if we are not mindful, that feeling will start to turn into burning, into tanha. If we are mindful and detached, there will be stopping to feeling only. So by observing the phenomena, which happens every moment, by observing the burning, the fire, we may understand the linking and abandon the linking to fire. Và Đức Phật đã có giảng trong cái kinh nói về lý duyên khởi. Thì ở trong cái kinh nói về lý duyên khởi này thì Đức Phật giải thích cái cách mà các cái duyên được tạo ra. Đức Phật giải thích cái sự duyên khởi của các pháp như thế nào. Cái sự chấp chặt dính mắc của chúng ta là bởi vì ái, tức là yêu thích, ta thích nó, thích hay không thích, dẫn đến cái sự chấp thủ của chúng ta. Cái yêu thích, cái không thích này xuất hiện là bởi vì cái cảm giác được khởi lên chính là thọ. Cái cảm giác được khởi lên là bởi vì có cái sự tiếp xúc, chính là do tiếp xúc của các căn mà ra. Cái xúc này thì được tạo ra là bởi vì các căn lục nhập 6 cái giác quan, đi qua 6 các cái giác quan mà có cái xúc này, và các cái giác quan này được tạo ra là bởi là danh và sắc. Cái danh sắc này được sinh khởi là do có cái thức, từ cái thức mà sinh ra danh và sắc, và cái thức này được tạo ra là do tác ý, là do hành là được tạo ra là do vô minh. Vô minh là cái hiểu sai, là cái vô minh không hiểu biết, mà để từ đó tạo ra những cái nhân duyên, tạo ra cái sự dính mắc, tạo ra cái vòng dính mắc và đau khổ. Thế thì là trong cái duyên khởi này, lý duyên khởi này, Đức Phật giải thích về cái sự liên kết giữa các cái tiến trình. Vô minh thì sinh ra hành sinh ra thức, thức thì sinh ra danh sắc,
danh sách thông qua các cái giác quan, từ đó sinh ra các xúc là cảm giác. Từ cảm giác đó từ cái tiếp xúc mới sinh ra cái cảm giác là cảm thọ. Cái cảm thọ đó từ cái cảm thọ đó mới có là yêu, thích, ghét. Từ do mà thích mình là bị dính mắc. Từ cái dính mắc đó thế thì mới sinh ra là chấp hữu, rồi sinh ra là sinh già chết. Đó là burning, là cái đốt cháy, vì do chấp thụ, do dính mắc chấp hữu mới tạo ra. Từ đó thế thì xúc là khi mà tiếp chạm các cái giác quan. Từ đó thế thì khi mà chúng ta hiểu cái duyên sinh duyên khởi thì bắt đầu chúng ta có cái sự chánh niệm trên các pháp. Khi tiếp xúc, tiếp chạm chúng ta hay biết, khi các thọ sinh khởi chúng ta không biết, chúng ta hay biết, chúng ta tỉnh giác để rồi chúng ta không bị dính mắc, không bị ái, không bị dính mắc, tức là chấp chặt. Bởi vô minh mà chấp chặt thì sẽ không tạo ra sinh già và chết, không tạo ra cái sự đốt cháy. Cho nên là phải chánh niệm liên tục, xả ly liên tục, chánh niệm hay biết như thật, và làm chỉ làm mà thôi, thực hành chỉ thực hành mà thôi. Then you see the continuation of the link from upadana, from the grasping, there will be kama bhava, the action, the verbal, physical, or mental action. From this action will link to rebirth, jati. From rebirth will lead to aging, despair, sorrow, and so on until death. So if you look at the full linking from ignorance ending into death, this is our future if we choose, if we go this linking. So if we keep on going through this linking, we can only experience this from ignorance to namarupa, contact, action, birth, and death. There is no freedom in that. The only thing we can do is to escape this circling, this linking from the Vedana. We can go out from this circling, linking. This is the only way. Otherwise, if you stay in this linking, it will always lead to birth and death. Thì như lời Đức Phật giảng, thế thì cái vòng duyên khởi này nó là một cái vòng tuần hoàn lặp đi lặp lại, rằng là bởi vì vô minh sinh hành sinh thức, sinh lục nhập xúc thọ, rồi dính mắc chấp thủ, rồi hữu, và tạo ra là sinh già rồi chết, rồi lại vô minh, rồi lại hành, lại thức, lại lục nhập, lại xúc, lại thọ, lại ái, lại nắm bắt, và sinh già và chết. Cái vòng lặp nó cứ lặp đi lặp lại như vậy. Thì khi chúng ta hiểu cái duyên sinh như vậy á, thế thì cái tương lai của chúng ta là sinh ra rồi già rồi chết. Cái tương lai là chỉ có chết, cho nên nó không có một cái thoát nào khỏi ở đây cả, không có cái sự tự do nào ở đây cả. Do đó thì khi chúng ta hiểu nó thì chúng ta hãy thực hành để mà chúng ta không bị tiếp tục là bị duyên trong cái vòng tuần hoàn sinh tử luân hồi này. Sư cô giảng như vậy. There is a very powerful example I found in nature, and Buddha is talking about fire, but I used to love water.
when I was younger, I used to be an instructor of how you call this? I forget. Rescuing in the water. So that time we learned the theory. The theory is that when you are drawing underwater and you got some oxygen in your body, when the oxygen go down by the time you are under the water, because you cannot take new oxygen, if it reaches some level, if it's so low, you will lose consciousness. This is one point. Another thing is that the oxygen change in carbon. So this carbon is harmful, is poison for the body. So all this oxygen that you keep in your body will, moment by moment, turn into carbon. And when there is too much carbon in the body, this is harmful, and the body also will fall unconscious. Now, what is happening is that the body have an alarm setting. He has an alarm setting to say there is not enough oxygen, and he's got another alarm setting to say there is too much carbon in the body. And this alarm setting is falling unconscious. But actually the first alarm, the one who comes first, is the alarm for having too much carbon, because carbon is poisoning the body. So this comes first. So when you are under the water, that you cannot take any more oxygen, actually you will lose consciousness, not because of missing oxygen. You will first fall unconscious because you have too much carbon in the body. It means that although you want to breathe and you cannot, but you're thinking that you need more oxygen, what you need is actually to release the carbon. You need to let go the carbon, the poison from your body. So when we are training and we're trying to be able to stay underwater as long as possible, to go beyond the limit, we are training physically to go under the water. And when we start to feel not enough oxygen, instead of holding, we will let go the carbon, and this will help us to stay conscious a few seconds or minutes more to be able to reach the surface of the water. And this is extremely powerful example that because of holding, because of fear of lacking, or because of attachment, we will not let go. And this is this holding that will harm us, not the lack of something. The holding is harmful to us. Và có một cái thí dụ để nói về cái duyên sinh duyên khởi, nói về một cái ví dụ để minh họa cho việc rằng là cái sự dính mắc nó sẽ tạo ra một cái vấn đề rất là lớn, rất là nặng. Đó là một cái thí dụ mà ngày xưa là khi mà cô được dạy là cái cách mà chúng ta sẽ duy trì sự sống, hay là được hay cách mà để mà gọi là thoát, gọi là khi mà gặp nạn ở dưới nước mà học cái cách để thoát khỏi cái đó là gọi là gì ta, gọi là học cái cách mà thoát hiểm đó, lúc mà mình bị rớt xuống nước mà thế thì khi mà mình được huấn luyện viên họ dạy họ sẽ dạy mình là khi mà mình bị rớt xuống nước mà lúc đó mình bơi mình đuối rồi đó, thì nếu như mình bị chìm xuống dưới nước thì mình sẽ một lúc mình thiếu không khí, mình sẽ mất cái ý thức, và khi mất ý thức thì mình sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng.
Thế thì là ở đây có hai nguyên nhân mà khiến cho mình sẽ bị mất ý thức. Nguyên nhân thứ nhất là khi mình rớt xuống dưới nước thì mình không hít vào oxy, không có oxy nữa. Thế thì là vì thiếu oxy mà mình sẽ bị mất ý thức. Nhưng mà nguyên nhân thứ hai đó là khi mình rớt xuống nước thì trong người mình nó vẫn còn một ít oxy, thì cái oxy nó sẽ hô hấp và nó sẽ chuyển thành cái khí carbonic. Cái khí carbonic thì nó lại tấn công vào não bộ, nó khiến cho mình mất ý thức nhanh. Có nghĩa là khi mà chúng ta bị rớt xuống nước thì có hai nguyên nhân khiến cho chúng ta bị hôn mê. Nguyên nhân thứ nhất đó là chúng ta thiếu oxy, và nguyên nhân thứ hai là trong người của chúng ta nó giải ra quá nhiều carbon, quá nhiều là carbonic, khiến cho chúng ta bị ngộ độc, mà chúng ta bị ngất xỉu. Có nghĩa rằng nếu như chúng ta rớt xuống nước mà chúng ta giãy giụa, chúng ta căng thẳng, chúng ta gọi là quấn cuồng lên, chúng ta càng như vậy thì cơ thể càng tiết ra nhiều carbonic, thì khi đó chúng ta càng nhanh bị gọi là bị hôn mê, bị bất tỉnh và càng dễ chết hơn. Còn nếu như mà khi chúng ta tỉnh hơn chúng ta buông ra, thế thì là cơ thể mình nó tiết ra ít cái chất carbon và lúc đó chúng ta sẽ duy trì được cái sự tỉnh, cái sự hay biết, cái ý thức của mình nó được kéo dài hơn vài giây, vài phút, và lúc đó thì kéo dài hơn thì cái mạng sống của chúng ta nó có nhiều cái cơ hội hơn. Thế thì đó là một cái ví dụ rất là rõ ràng là nếu mà chúng ta nắm bắt mạnh là gì? Là chúng ta sợ chết, chúng ta cuống lên, chúng ta muốn đòi cái dính mắc vào, chúng ta phải buông ra. Khi chúng ta buông ra thì lại xác suất sống là cao hơn. Còn khi mà chúng ta dính mắc quá vào cái sống, hay là chúng ta chối bỏ cái chết, là chúng ta đạp, chúng ta dạy dùa càng mạnh, càng nhiều, càng làm càng mạnh thì chúng ta càng nhanh bất tỉnh. Đó là một cái ví dụ cho ta thấy được rằng cái sự dính mắc càng mạnh chúng ta càng bị cuốn chặt ở trong đó. Cho nên chúng ta cần phải nhận biết, chánh niệm, có cái hiểu biết, có cái trí tuệ mà nhờ buông ra mà chúng ta có đường để sống. So nature is always teaching us, and because of attachment, we don't see. Because of attachment, we think the things are permanent. We think this oxygen is mine, is permanent. But actually, we forget this is nature. It's changing. This oxygen changed then into toxic. And we want to keep the oxygen, but the oxygen already changed, already gone. Something new appeared. But we will hold on, and this holding will harm us. So, if you don't believe me, try to put your head in a big bucket of water, and when you reach your limit, try to let go the air from your body, and you will see you can stay a little bit longer. Và nó cũng như vậy, có nghĩa rằng bởi vì chúng ta hiểu sai, chúng ta dính mắc vào cái tôi, chúng ta cho rằng cái không khí đó là của ta, cho nên khi chúng ta hít, chúng ta giữ cái không khí lại đó, chúng ta nghĩ cái không khí nó của mình, hoặc là chúng ta đòi có cái không khí để mà thở. Nhưng mà khi chúng ta giữ cái không khí, chúng ta có giữ cái không khí đó lại thì không khí đó nó cũng không giữ được. Nó từ cái oxy mà nó chuyển thành khí carbonic, và từ cái oxy là nuôi sống mình, mà cái không khí đó chuyển thành carbonic mà lại làm hại mình. Cho nên là không có cái gì là mãi mãi. Cái không khí của mình đây mà nó cũng chuyển đổi từ cái khí oxy mà chuyển thành khí carbonic, để là từ cái chỗ nuôi dưỡng mình, mà từ cái chỗ là có thể làm cho chúng ta chết đó. Thế thì là cho nên chúng ta đừng cho rằng là cái gì là của ta, cái gì là ta. Cái oxy nó cũng không phải là của ta, nó là thuộc về tự nhiên, là nature. Cho nên đừng cố gắng nắm bắt, chỉ là hãy đừng cố gắng nắm bắt. Nếu mà cô thiền sư
nói vui. Nếu như mà quý vị không tin sư á, thì quý vị có thể thử bằng cách là quý vị thử là chui vào trong một cái bể, cái bồn nước, cái nước hướng lớn đó, đừng có thở. Một lúc thì quý vị sẽ thấy là khi mà mình ngửa ra thì mình sẽ xả hơi ở trong người mình ra, cái hơi đó nó không khí đó nó không giúp cho mình được nữa, khí đó nó vô ích rồi. Okay, we will stop and we meet in the evening. Yes, chúng ta sẽ kết thúc ở đây và chúng ta bắt đầu vào tối nay nha. Xin mời quý vị hãy